还没想起我是谁吗？ Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 62, sau khi Tiểu Y Tiên trong bộ áo bảo đen bịt mặt rời đi, Tiêu Viêm đã liền cho Tử Nghiên uống thuốc giải và khu trừ độc tố ở xung quanh nơi này. Sau đó, ngồi xuống mặt đất, hỏa diễm trên tay khẽ động, Tiêu Viêm liền bắn thẳng nó vào bên trong dược đỉnh và tiến hành luyện chế đan dược. Còn Tử Nghiên và Mị Độ Toa nhân cơ hội Tiêu Viêm đang tập trung luyện đan, hai người đã lén đi ra ngoài tìm kiếm dược liệu. Và rất nhanh, hai con báo đã có màn truy lùng hết sức táo bạo, cứ mỗi nơi hai người đi qua, nơi đây lại xuất hiện những tiếng giống giận của ma thú. Một đuổi một chạy, cơ hồ khắp ma thú sơn mạch đều xuất hiện bóng dáng hai người. Bởi vậy, một trận thú triều liền xảy ra làm nơi đây náo loạn. Cảm giác tình hình không ổn, hai người liền trở về, ngồi trên một mỏm đá, Tử Nghiên lém lỉnh gặm những món đồ vừa kiếm được, còn Mị Độ Toa, nàng liền hướng ánh mắt của mình chăm chú quan sát Tiêu Viêm đang tiến hành luyện chế đan dược. Thời gian qua đi, ánh tím đột nhiên bao phủ lấy cơ thể Tử Nghiên, nhìn tình huống phát sinh trên người nàng, Mị Độ Toa vô cùng kinh ngạc. Chưa hết, một cỗ hào quang màu tím từ trong cơ thể trào ra, Tử Nghiên cuối cùng bị một cái kén màu tím bao bọc bên trong. Thấy quả trứng màu tím trước mắt nằm bất động, Mị Độ Toa thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng nha đầu kia cũng bắt đầu đột phá rồi. Cứ thế vài ngày trôi qua, Mị Độ Toa vẫn lẳng lặng quan sát và đứng chờ hai người kia, và rốt cuộc sau một đoạn thời gian, Tiêu Viêm cũng thành công. Nhất thời, từ bên trong dược đỉnh, một luồng ánh sáng vọt lên trời cao, dị tượng bất ngờ bạo phát, làm cảnh vật nơi đây như biến đổi. Sau đó, khi dị tượng dần biến mất, một viên đan dược cũng nhanh chóng được Tiêu Viêm thu lấy. Lần này, việc luyện chế đã thành công. Lảo đảo đứng dậy, Tiêu Viêm đảo mắt nhìn qua một lượt, thấy quả trứng màu tím trước mắt, anh ấy vô cùng kinh ngạc. Ngay lập tức, âm thanh liềm vang lên kinh ngạc hỏi: "Gì đây? Cái này là..." "Đây là Tử Nghiên biến thành. Cô nhóc này đã tiến giai rồi sao?" "Hẳn là vậy, sau khi nha đầu này hóa kén đến hiện tại cũng không có nửa điểm dị động, xem ra thời gian tiến giai này không ngắn." "Đan dược ngươi luyện chế thành công rồi sao?" "Đúng vậy, hơi thở của ngươi cũng đang bất định, đấu khí trong cơ thể lại có cảm giác phát tán ra ngoài, xem ra cũng sắp đột phá đấu hoàng." "Theo như ta dự tính, trong vòng 10 ngày chắc có thể đột phá." "Chênh lệch của đấu vương cùng đấu hoàng rất lớn, muốn đột phá cần thời gian rất dài, xem ra kế tiếp ngươi phải bế quan rồi." "Chờ ta đem đan dược mang ra bên ngoài, sau đó sẽ trở về bế quan, lần này bế quan không đạt đấu hoàng, tuyệt đối không trở về." Tiêu Viêm cười nhạt nói, bàn tay khẽ sờ sờ trên cái ấn hỏa màu trắng trên trán, nhìn vào giới chỉ, trong lòng lẩm bẩm nói: "Lão sư, chờ đợi ta, đệ tử mau chóng tăng thực lực lên, đem ngài cùng phụ thân cứu ra." "Yên tâm đi, ta sẽ chiếu cố Tử Nghiên, cũng sẽ thuận tiện thay ngươi hộ pháp." "Một khi đã như vậy, ta cảm ơn ngươi trước, ta trước tiên đem đan dược đưa ra ngoài, trở về nghỉ ngơi một chút, sẽ bắt đầu bế quan." Nghe những lời này, Mị Độ Toa gật nhẹ đầu, ánh mắt sau đó lại lần nữa tập trung lên cái kén đang phát ra ánh tím ở phía xa. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng không nói nhiều, hai cánh khẽ động, anh ấy cũng liệp vọt thẳng lên trời cao hướng ra bên ngoài. Dừng lại ở một mỏm đá nhỏ, thanh âm của Tiêu Viêm bất chợt vang lên nói: "Xuất hiện đi." Dứt lời, từ bên trong khu rừng, một vài thân ảnh cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, họ liền hành lễ, thanh âm vang lên nói: "Tham Kiếm Minh chủ, các ngươi là người đại ca ta phái tới sao?" "Minh chủ, lão nhân là Bách Lý Thịnh, hôm nay tới đây là do Nguyên lão Tiêu đỉnh phái tới." "Được, cầm lấy thứ này và mang trở về, đồ vật này có linh hồn ấn ký của ta, nếu trên đường bị cướp, ta sẽ có biện pháp tìm về." "Minh chủ cứ việc yên tâm, hiện giờ tại Sa Mạ Đế quốc này vẫn chưa có người nào dám đụng đến Viêm Minh. Một khi đã như vậy, các ngươi đi đi, lúc trở về báo cho đại ca ta biết, ta sẽ bế quan nửa năm hoặc 1 năm, trong lúc này việc Viêm Minh do hắn làm chủ." Nghe vậy, đám người kia nhanh chóng gật đầu tuân mệnh, sau đó tất cả liền lao vút đi và biến mất trong màn đêm đen tối. Quay đầu lại, Tiêu Viêm định rời đi thì bất chợt một đạo linh hồn ấn đột nhiên sáng lên, giật mình, Tiêu Viêm phát hiện nó đến từ Thanh Sơn trấn. Bởi vậy, thân hình khẽ động, Tiêu Viêm liền lao vút đi hướng về thị trấn nhỏ phía xa. Và cũng trong lúc đó, ở tại một trang viên nhỏ đột nhiên xuất hiện một đám người cầm đao kiếm vẻ mặt hung tợn đi tới. Sau đó, đám người này liền dùng vũ lực bắt hết tất cả những người ở đây lại và bắt đầu tra khảo. Nhìn Tạp Cương đại thúc bị trói giữa sân, một tên xưng là Hách gia chủ liền tiến hành hỏi cung Tạp Cương về những món đồ mà Tiêu Viêm đưa cho ông. Thế nhưng Tạp Cương đại thúc quyết không hé lộ nửa lời. Bởi vậy, cái tên Hách gia chủ kia tức giận, trong tay hắn ta một cây cung kèm theo mũi tên sắc nhọn đã liền sáng lên. Chỉ trong tích tắc, đấu khí hùng hồn tỏa ra, hắn ta đã bắn thẳng nó về phía trước và găm thẳng vào ngực của Tạp Cương đại thúc, khiến ông ngã nhào. Sau đó, tên kia liền đi về phía Tạp Cương đại thúc tiếp tục tra hỏi. Thế nhưng, cho dù là hơi thở thoi thóp, vị đại thúc kia vẫn không hé răng nửa lời. Bởi vậy, tên Hách gia chủ kia liền sai người lấy mạng Tạp Cương đại thúc. Thế nhưng, cũng đúng vào lúc này, từ phía xa thân ảnh Tiêu Viêm xuất hiện.
chậm rãi đi tới, thanh âm đã liền vang lên nói: "Các ngươi muốn tìm ta sao? Vật đó là do ngươi chế tạo ư?" "Đúng, là ta." "Ngươi muốn cứu bọn họ không?" "Nếu như vậy, chẳng phải cần rất nhiều hỏa liên binh sao?" "Đã thế, mời các hạ đi cho." "Bây giờ ta đếm 10 tiếng, các ngươi nếu rời khỏi đây, ta xem như không có chuyện gì xảy ra." "Cái gì? Thật ngông cuồng. Người đâu? Mau bắt hắn lại." Tiếng quát vừa dứt, hàng chục đạo thân ảnh đã liền lao đến bao vây lấy Tiêu Viêm, thế nhưng Tiêu Viêm chỉ dậm nhẹ chân, đấu khí bạo phát đã liền chấn bay đám người kia ra xa. Sau đó, thân thể nhẹ nhàng bay lên không trung, lấy Tiêu Viêm làm trung tâm, một đóa hỏa liên nhỏ đã thành hình, năng lượng ầm ầm bạo phát. Chỉ trong tích tắc, lấy Tiêu Viêm làm trung tâm, anh ấy liền quét tan đám người kia, giải thoát cho Linh Nhi cùng Tạp Cương Đại Thúc. Sau đó, đưa cho Tạp Cương Đại Thúc một bình đan dược, thanh âm Tiêu Viêm đã liền vang lên nói: "Đan dược này có thể làm thương thế của ngươi khỏi hẳn. Chuyện hôm nay đã giải quyết xong, tại hạ còn có chính sự, cáo từ đi trước vậy." Dứt lời, hai cánh khẽ động, Tiêu Viêm đã liền bay vút đi trong màn đêm. Nhìn bóng đen nhanh chóng biến mất ở cuối chân trời, Tạp Cương Đại Thúc liền hướng về Tiêu Viêm hành lễ, ánh mắt tràn đầy sự biết ơn. Thời gian qua đi, đến khi bình minh ló dạng, ở phía xa xa nơi khe núi, thân ảnh của Tiêu Viêm rất nhanh đã quay trở về. Thu lại hai cánh, Tiêu Viêm khẽ rơi xuống mặt đất. Bất chợt, một đạo kình phong đã liền bạo phát, chậm rãi đi tới, Tiêu Viêm liền hướng ánh mắt về phía quả trứng. Thấy vậy, Mị Độ Toa gương mặt trở nên hiền hậu, hỏi nhẹ nói: "Mọi việc tốt cả chứ?" Nghe những lời này, Tiêu Viêm gật đầu cười, đem chuyện lúc nãy đại khái nói sơ qua. Nghe xong, Mị Độ Toa có vẻ thờ ơ, thanh âm bất chợt vang lên nói: "Khí tức trong cơ thể ngươi càng lúc ba động càng lớn, đấu khí không ngừng bành trướng, xem ra phải nhanh chóng bế quan rồi. Thời gian cấp bách, ta dự định sẽ bế quan trong sơn động, về phần Tử Nghiên, ta muốn phó thác cho ngươi." "Được, chờ ngươi bế quan xong, ta có thể sẽ trở về với tộc nhân của mình. Có cần ta đi cùng ngươi không?" "Không cần, nhân loại vốn không được sản nhân tộc bọn ta hoan nghênh." "Đã vậy, ta sẽ bắt đầu bế quan, Tử Nghiên trông cậy vào ngươi." Dứt lời, Tiêu Viêm liền đi vào trong một cái động lớn, sau đó anh ấy cũng liền ngồi xuống và tiến nhập trạng thái tu luyện. Nương theo đó, đấu khí trên người bạo phát, sắc xanh lúc này cũng đã bao phủ toàn bộ cơ thể Tiêu Viêm. Nhắm chặt hai mắt, Tiêu Viêm cảm nhận bên trong cơ thể mình, đấu khí như hồng thủy cuộn cuộn chạy loạn lên trong kinh mạch. Sau một hồi lâu, sắc mặt Tiêu Viêm cũng liền biến đổi. Thế nhưng, Tiêu Viêm mặc kệ mọi thứ dần trôi qua, anh ấy cứ thế ngồi tại chỗ tiến vào trạng thái nhập định. Thời gian qua đi, ở tại bên ngoài, sau khi mất đi độc tố, nơi đây đã trở nên vô cùng tươi đẹp, những đóa hoa đua nhau hé nở. Trên một tảng đá, ánh mắt Mị Độ Toa nhìn về phía trước đầy luyến tiếc. Thế nhưng, nàng vừa phát hiện tộc nhân của mình gặp phải nguy hiểm. Bởi vậy, để lại cho Tiêu Viêm một đạo ký hiệu, nàng cũng liền rời đi khỏi nơi này. Còn Tiêu Viêm, bên trong hang động, mặc cho thời gian lặng lẽ qua đi, anh ấy vẫn ngồi lặng lặng tại chỗ. Thế nhưng, hỏa diễm lúc này đã nồng đậm hơn trước rất nhiều, phía sau lưng, hai cánh của Tiêu Viêm cũng dang rộng. Hai mắt từ từ mở ra, Tiêu Viêm chậm rãi ngẩng đầu, nhìn lên bầu trời, phát ra một tiếng gầm làm chấn động thiên địa. Bất chợt, từ nơi mi tâm của anh ấy, một hố đen đột nhiên xuất hiện. Sau đó, Tiêu Viêm lờ mờ nhìn thấy mình được đưa tới một nơi nào đó. Linh hồn Tiêu Viêm đảo qua kinh hãi phát hiện, bên trong mấy cái lồng da màu tím, rõ ràng là một đám linh hồn thể sống sờ sờ. Ở chính giữa, một thân ảnh già nua đang bị giam giữ ở đó. Bất chợt, tiếng kinh hô lão sư chợt vang lên khắp nơi này. Thế nhưng, khi thanh âm vừa vang lên, sợi dây linh hồn liên kết cũng liền bị chặt đứt, Tiêu Viêm liền trở về với thực tại. Đến đây thì hết tập 63/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.